Joshua Dan, một người dùng cơ bản trên nền tảng TikTok. Tuy nhiên, gần đây trên trang cá nhân của mình, Dan đã có chia sẻ một cảnh phim đáng lo ngại được quay lại bởi một camera giám sát bên trong phòng con gái anh. Anh ta nói rằng ban đầu hai vợ chồng anh lắp đặt camera với mục đích theo dõi con bé, nhưng một thời gian sau, những hiện tượng kỳ lạ không thể giải thích bắt đầu xảy ra với con gái anh. Khi đó đã hơn 11 giờ đêm, nhưng đứa con gái nhỏ vẫn chưa chịu đi ngủ. Đột nhiên con bé lại có những hành động kỳ lạ như thế này. Sau khi hai vợ chồng Dan xem lại cảnh quay, hai người đã có hai suy nghĩ khác nhau. Vợ Dan cho rằng con bé đã tự chui vào gầm giường, nhưng Dan thì không tin như vậy, giống như con bé đã bị một thứ gì đó kéo vào trong. Bởi rõ ràng con bé đang sợ hãi và liên tục gọi mẹ trong khi cơ thể của nó đang bị kéo vào trong như thế. Sở dĩ vợ Dan nghĩ rằng con bé tự chui vào gầm giường là vì khi cô đi vào và nâng chiếc giường con lên, cô không nhìn thấy có gì bên dưới ngoại trừ con bé. Điều duy nhất cô nhận thấy lúc bấy giờ là con gái bé nhỏ của cô đang khóc ngất lên và nhìn chằm chằm vào gầm giường như thế. Để tìm ra câu trả lời chính xác chuyện gì đã xảy ra với con gái, hai vợ chồng đã đồng ý chia sẻ cảnh phim đáng lo ngại này lên trang TikTok. Không lâu sau đó, cảnh phim đã thu hút hơn 15 triệu lượt xem và đa số người xem đều đồng tình với Dan. Đứa con gái nhỏ của anh đã bị kéo vào gầm giường bởi một thứ gì đó có thể có liên quan đến ma quỷ hoặc một thứ đen tối đáng sợ nào đó đang cư trú bên dưới gầm giường con gái Dan. Những cảnh quay đáng lo ngại sau đây được chia sẻ bởi một thanh niên người Mexico đang sống tại Mỹ có tên là Benji. Anh ta cho biết mình có sở hữu một ngôi nhà cách thành phố không xa và hiện tại bên trong ngôi nhà còn một vài món đồ có giá trị, nên anh thường xuyên kiểm tra thông qua các camera an ninh được lắp đặt xung quanh nhà. Và trong lần kiểm tra gần đây, Benji đã phát hiện ra có một người đột nhập vào trong. Không lâu sau đó, anh tìm đến và dùng điện thoại ghi lại toàn bộ diễn biến để có bằng chứng cho cảnh sát. Nhưng những gì xảy ra sau đó nó rất lạ. Xem nha. Ayun. There is somebody in here. I know you're in there, man. Hello? Police!
I know you're in there, man. Khi đó Benji đi vào từng căn phòng kiểm tra, nhưng lạ quá, không phát hiện ra có người nào trong nhà cả. Điều khiến Benji giật mình là cánh cửa này giống như đã có ai đó mở nó ra vậy. Vì nghĩ như vậy nên ngay lập tức anh ta lao nhanh vào như muốn bắt quả tang, nhưng rõ ràng bên trong không có ai cả. Cho đến khi Benji xoay người trở ra thì bất ngờ một dáng người đàn ông không biết từ đâu xuất hiện, lững thững bước đi thoáng qua và mắt hút như thế. Ngay khi nhìn thấy dáng người này, Benji nghĩ ngay rằng ông ta là người vô gia cư. Nhưng tại sao lại có thể biến mất một cách ma quái như vậy được? Sau chuỗi các sự kiện lại với nhau, Benji mơ hồ đoán ra được phần nào dáng người kia là ai. Cho đến vài ngày sau, anh ta tiếp tục cập nhật thêm một cảnh phim mới về ngôi nhà ma quái này. Lúc bấy giờ trời đã tối, một mình Benji tiến vào ngôi nhà để tìm kiếm dáng người kia. Và đây là những gì anh ta đã quay lại được. Hello? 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 Ngay từ khóe mắt Benji đã thoáng nhìn thấy có ai đó đang ngồi trong căn phòng kia, nhìn thẳng vào anh. Nhưng chỉ trong vài giây, dáng người đó đã tan biến. Ngay tức khắc anh mở đèn lên và đi vào kiểm tra từng ngóc ngách bên trong. Nhưng mà quái thay, dáng người đó đã biến đi đâu mất. Quá sốc, anh vội vàng đi ra khỏi căn nhà. Bởi Benji tin chắc rằng mình không nhìn nhầm. Rõ ràng đã có ai đó ngồi trong bóng tối nhìn thẳng vào anh như vậy. Và có thêm một chi tiết nhỏ, không biết bạn có để ý hay không. Đó là cánh cửa này, nó đã từ từ di chuyển như thế. Đến tận bây giờ Benji vẫn không thể giải thích hay biết được dáng người lững thững này có liên quan gì đến bóng đen ngồi trong góc phòng này hay không. Chỉ có một điều chắc chắn, anh sẽ bán đi ngôi nhà này với một mức giá phải chăng cho những ai thật sự cần hoặc tò mò về những điều siêu nhiên đang xảy ra ở đây.